quay hỏi luôn. Vâng. Did you start the camera? Yes. It's So running. I can start. Yes, Explain. you can Yes. start. I certainly remember the days when I worked in Hanoi very well. I have very good memories from those days. It was not that easy to come to a foreign country to work. I could not speak the language. It was often hard work. I was on call 24 hours all the time. And sometimes I met with diseases that we do not see in Sweden. But on the other hand, I met so many people that meant a lot to me, and sometimes I think I could also contribute with the experience from Sweden to help people in Vietnam with their problems. Tôi rất là sung sướng và rất là hạnh phúc về những ngày tôi làm việc ở Việt Nam, và tôi rất là nhớ những ngày đó. Những cái ngày đấy tôi mới sang Việt Nam, đấy tôi cũng không biết tiếng và cũng không có biết gì nhiều cả, thế và tôi thì để làm một bác sĩ nên là tôi được bệnh nhân đấy có thể gọi vào bất kể lúc nào trong suốt cả ngày đêm 24/24. Thế và có những bệnh thì tôi cũng chưa được biết, chưa được biết đến vì nó không có ở Thụy Điển. Thế nhưng mà cũng có rất là nhiều khía cạnh đấy thì tôi lại có thể đóng góp được để chữa cho những cái bệnh nhân đấy ở Việt Nam, bởi vì ở bên Thụy Điển thì cũng đã biết về những cái cách chữa như vậy. Cái bệnh nhân đấy là chuyên gia các nước ở Việt Nam này hay là người Việt Nam? Who were your patients? They were Vietnamese or internationals? They are working in Vietnam. I could say that most of them were international patients, but there are also quite a lot of Vietnamese patients. Hầu hết là những chuyên gia quốc tế, nhưng mà cũng có một số là người Việt Nam. Thì như vậy tức là những cái bệnh ấy là nó thuộc về cái bệnh của nhiệt đới, vùng nhiệt đới, thì là ông lần đầu tiên ông mới gặp ở Việt Nam. Those diseases that you did not see before coming to Vietnam are the tropical diseases. Yes, like malaria and certain worms, for example. Đúng rồi, ví dụ như bệnh sốt rét và những các bệnh giun sán chẳng hạn. Như thế thì đối với lại các chuyên gia là giảm được chi phí rất lớn khi mà bị mắc cái bệnh ấy, là phải trở về nước hoặc là ít nhất là sang Thái Lan mới có thể khám và chữa được. That means your contribution was huge by that time to international people working in Vietnam by that time, because it is so costly for them to come back to their country to have a treatment and then come back to Vietnam. Yes. But here you can provide good treatment. Patient who wants sort of a Western aspect on the treatment could in those days have to go to Bangkok or even back to Europe. Những ngày đấy thì những cái người mà bị bệnh, nhưng mà nếu như mà họ có những cái xu hướng là muốn chữa theo cách của phương Tây ấy, thì có thể là họ đi đến Bangkok hoặc là họ đi về nước họ ở châu Âu đấy để chữa. In those days, it was also difficult for Vietnamese doctors to get the newest information about their treatment, since there was no internet, and the international medical magazines were very rare in Vietnam, so I could possibly contribute to my colleagues sometimes to discuss modern treatments that were common in Europe, which were not yet common here. Nhưng vào những ngày đấy khi mà chưa có cái sự mà tiếp cận với những cái cách chữa bệnh hiện đại ở Việt Nam ấy thì còn khó khăn, bởi vì chưa có internet, báo chí cũng như là các cái cách truyền thông khác ấy. Thế thì ngày đấy ông nghĩ rằng là ông cũng có cái sự đóng góp một cách ý nghĩa cho các đồng nghiệp người Việt Nam đấy về những cái cách chữa bệnh mới và những cái hiện đại của nền y học phương Tây.
Today the situation is totally different with the access, easy access to medical information for doctors all over the world. So the medical care has developed very rapidly in Vietnam, as I understand. Thì ngày nay ấy thì tình hình đã hoàn toàn khác rồi. Các bác sĩ hoặc là những nhân viên y tế Việt Nam đấy thì hoàn toàn có khả năng tiếp cận với những gì mới mẻ nhất của nền y học hiện đại đấy, nên là rất là dễ dàng cho các bác sĩ cũng như là những người bệnh ở đây. Ông có nhớ rằng là ông đến làm bác sĩ ở Việt Nam là năm nào? Từ năm nào đến năm nào? Why were you here in Vietnam to be a doctor? The first time we arrived was in 1989. Lần đầu tiên tôi đến đây là năm 1989. Then we stayed Hình như đến đây 2 lượt nhỉ? 2 nhiệm kỳ. 91 to 93, is that Thế và correct? lần thứ hai. Yeah, 92, 93. 92, 93. Còn 2 years we lần thứ stayed. hai đấy thì làm việc từ năm 92 đến năm 93, 2 năm. Thế còn lần trước là mấy năm? Lần And trước then we là returned for shorter assignments. lần trước, the first time for how many 89. weeks? 1 month. Một tháng. À, sang đây có 1 tháng. Vâng, lần đầu tiên. So, on in And then I returned a few times after that for shorter assignments. Thế sau đấy rồi, sau khi mà sau năm 92 rồi thì là ông cũng quay lại đây nhiều lần để mà làm thay thế, làm bác sĩ thay thế trong thời gian ngắn. Question number 2. Question number 2. Bố cô đọc câu hỏi thứ hai. Câu hỏi thứ hai đấy. Vâng. Why have I? Không cần đọc, cứ tiếp. The second question is why do you keep good relationship with your Vietnamese friends? This time we spent together in Vietnam had a very big importance for our life. We met many very nice people. I learned also a lot of medical issues, and that is quite natural that we want to stay in contact with several friends we met here, and it's interesting and nice for us to see how these people's lives develop. And every time we get some report from Vietnam, we're very happy about that and see that things are okay for our friends. I must, yes, translate. Yes. Tôi thì rất là những cái chuyến đi về Việt Nam này thì đối với chúng tôi thì rất là có ý nghĩa, bởi vì rằng là chúng tôi có những cái người bạn thân thiết ở đây, và có những cái việc mà trao đổi về vấn đề y học y tế đấy với một số người bạn ở đây một cách rất là thú vị. Và vì vậy nên là mỗi lần mà chúng tôi được quay lại đây đấy để biết được các bạn sống như thế nào và biết được cuộc sống của những người bạn như vậy làm chúng tôi rất là hạnh phúc. Và chúng tôi lúc nào cũng mong muốn biết được đời sống của các bạn như thế nào. Tôi hỏi thêm một chút, cái cộng đồng người Việt Nam ở bên Thụy Điển ấy, thì người ta có hay bị mắc cái bệnh giống như là người Việt Nam ở Việt Nam không? Yeah. Do you Swedish have those diseases like the Vietnamese people have here? Well, many of the diseases are of course the same, but not all. Nhiều bệnh cũng giống nhưng mà không phải là tất cả các bệnh. Bà Lena đang muốn trả lời cùng cái câu hỏi thứ hai. Vâng, vâng. Yes, when we came 89 to Vietnam, it was our first trip to South Asia, Southeast Asia, and we haven't met the culture from you before, and we were so astonished by the meeting from you to us, with the respect from you to us, who just made us so welcomed from you
So we want to come back all the time to meet this hospitality and the kindness and the respect and the big heart you all have in this country, I think. Cái năm 89 ấy mà chúng tôi đến đây thì đấy là lần đầu tiên mà chúng tôi biết đến một cái nền văn hóa khác, một cái cách, một cái lối sống khác ấy. Đấy, và tôi thì vô cùng ấn tượng và cảm thấy cái ấm áp đấy bằng những cái cách mà đối xử của các bạn thân thiện, trân trọng và rất là yêu thương. Thế nên là chúng tôi cứ giữ những cái ký ức đó và lúc nào cũng muốn đến đây để cảm nhận lại những cái đó và được trải nghiệm lại những cái cảm giác như vậy. Thank you very much. And one more thing. The second day in Vietnam, I went just around the corner into the neighborhood of the place where I stayed, and I met your daughter. And that was a lucky day in my life to meet Wang, because she became my daughter as well. Cái ngày thứ hai đấy, khi mà tôi mới đến đây, ngày thứ hai tôi đi loanh quanh ở cái khu vực mà tôi sống đấy thì là rất là tình cờ là tôi gặp con gái của ông, và đó là cái ngày may mắn nhất trong cuộc đời tôi vì cô cũng trở thành con gái của tôi. Thế và tôi cũng rất là sung sướng về điều đó. And I will never forget the bicycling around the West Lake together with you and Wang, and where we visit all the pagodas in the neighborhood. Tôi không bao giờ có thể quên được cái kỷ niệm là tôi đã có một cơ hội đấy đi xe đạp cùng với ông với lại Oanh đi dọc xung quanh Hồ Tây và đến mấy cái chùa ở đấy, rất là tuyệt vời, một cái kỷ niệm rất đẹp. And then we went home and we come back in 1990 in the middle of the summer, very hot. And we haven't been in contact, Wang and I, but at the airport she was there with flowers in her hand, greeting us, welcome back, which was a big surprise for us, really. Năm sau là năm 90 vào mùa hè thì chúng tôi lại quay lại. Thế và tôi với anh thì cũng chưa có những cái sự liên hệ với nhau. Thế nhưng mà khi tôi đến sân bay đấy thì gặp thấy anh đã đứng chờ tôi với một bó hoa và với nụ cười thì rất là ấm áp. Tôi rất là ngạc nhiên và sung sướng. Friendship. That's đấy là tình bạn. Okay. Như thế là trên 20 năm rồi, 25 năm rồi. So it has been more than 20 years, 25 years already. Yes, Wow. a long time. Wow, quite long time, rất là lâu rồi. Có thể sang cái màu thứ ba. The third question: how many times you come back to Vietnam after you finished your work in Vietnam, and why? About 5 times. But now it's 10 years since last time. It's a long way to go, but we keep Vietnam in our hearts, and we often have discussed when shall we go back. So now we're here for the 5th time, and I hope it's not the last time. But we think we have too little time. We have not planned well. We should have stayed longer. Sau khi hoàn thành công việc ở đây thì tôi đã quay lại đây lần này lần thứ 5. Thế và lần này cách cái lần trước ấy là 10 năm. Thế và tôi luôn luôn giữ những kỷ niệm của Việt Nam, về con người Việt Nam ở trong trái tim mình, và lúc nào cũng mong muốn đến ngày trở lại để thấy các bạn. Thế và lần này thì chắc là tôi cũng không lên kế hoạch tốt nên là tôi cũng chỉ ở đây có ít ngày quá. We couldn't come earlier because Rune's mother
was alive until she was 102 years old. And we couldn't leave her alone in Sweden. So we have to wait for her to leave the body. And then we could come. Thực ra chúng tôi đã muốn quay lại lần này đấy từ lâu rồi, thế nhưng chúng tôi cũng không thể đi được mà phải chờ đợi mãi, bởi vì mẹ của ông Rune ấy, thì là bà rất già, bà đã 102 tuổi rồi, thế nên là không biết là bà sẽ ra đi lúc nào, nên cứ phải ở bên cạnh bà nhiều năm vừa rồi. Thế vừa rồi đấy thì bà đã ra đi, thế nên chúng tôi mới quyết định là đi được. Thế vì vậy nên là chúng tôi đã chờ rất là lâu, mong mỏi rất là lâu cho chuyến đi này. Bây giờ tôi mới biết thì xin gửi lời chia buồn tới ông bà. Now I know that your mom left the body, so I would like to please allow me to share with you the, I don't know what is, maybe soulless. Yes, that your mother left the body. Yes, but she had a long and successful life, and it's quite natural that you can't live forever. We should be happy that she had a long and good life. Mẹ tôi thì có một cuộc sống mà rất là dài, rất là thành công và rất là hạnh phúc. Thế và chúng ta hiểu rằng là không ai sống mãi được, thế nên là bà sống đến 102 tuổi đấy, thế là một điều tuyệt vời. Thế và khi mà bà ra đi chúng tôi cũng rất là sung sướng. Come on, Anne. Năm 1911. So was she born in the 1911? Yes. Vâng. Before the First World War. Trước chiến tranh thế giới thứ nhất. 3 years Very before. long time ago. 3 years Yes. old. Very long time. There were no cars, no airplanes, no television, no telephone, Mẹ tôi no đã radio actually, it started coming. Mẹ tôi sinh ra từ lâu lắm rồi, từ trước chiến tranh thế giới thứ nhất. Ngày đấy mà không có máy bay, cũng không có tivi, mà đến cái đài thì cũng chưa có, mới chuẩn bị có thôi. Rất là khác với bây giờ. Tiếp sang cái câu hỏi thứ 4, còn cái câu hỏi thứ 5 phải để xuống cuối cùng. Sau khi bà ấy trả lời. The fourth question. What is your opinions about Vietnam every time you come back? Our main opinion is that we still are met by very friendly people. That is the main feeling we have when we come. But we also notice that the society here is developing very rapidly, indeed very rapidly, more rapidly than Sweden these days. And I think that is our main aspect when we see what has happened in Vietnam compared to when we were here last time. So the basic feeling is the same, but the society is developing very rapidly, and I understand that most of the Vietnamese people have a much better life today than 25 years ago. Cái ấn tượng đầu tiên của tôi là người Việt Nam thì vẫn vậy, rất là nồng ấm và rất là thân thiện, rất là tình cảm. Tôi rất là trân trọng điều đó. Còn một ấn tượng khác nữa là đất nước này mọi thứ đều phát triển rất là nhanh lắm, chứ không như ở Thụy Điển. Mỗi lần tôi đến tôi thấy một sự thay đổi rất là nhiều. Thế và tôi nghĩ rằng là đấy là những cái xu hướng tốt, thế và làm đời sống của mọi người đấy đã tốt hơn rất là nhiều về khía cạnh kinh tế. Bà Lena đang làm tiếp. We can see what happened in 89. You lived in a very small house. You were happy. You have a fridge. You have a fan. No television. No.
only that, and then the bicycle. Yes, and that's all. And look now, you have this fridge, and you have everything, the stove, the kitchen, the house. That's a development with which is great, I think, just amazingly great. Một cái khía cạnh thay đổi lớn mà tôi nhìn thấy đấy là cái năm 89 tôi đến đây đấy thì các bạn chỉ có cái quạt thôi. Đấy, và cũng không có tivi, không có tủ lạnh gì cả. Đấy, và mọi sự đều rất là sơ sài. Thế còn đến bây giờ đấy thì các bạn có tất cả mọi thứ, đấy, có tủ lạnh rồi có tất cả mọi thứ mà rất là hiện đại như thế này. Theo tôi thì đấy là một cái khía cạnh thay đổi lớn. And because of your daughter, we have come so close to the Vietnamese family to see this development, which we are very grateful. Nhờ có con gái của ông đấy nên là tôi excuse me, tôi cũng tiếp cận được gần gũi hơn với gia đình người Việt Nam ở đó để mà tôi hiểu được những sự thay đổi cũng như là sự phát triển của Việt Nam. Con hỏi bà ấy cái câu hỏi riêng bà ấy trước đi, xong còn cái câu thứ 5 thì để lại cuối cùng. There's a question Và câu thứ 6 for Lena only. For Lena only. Well, you are allowed to Yes. have Of thoughts about course. it. To be a teacher, you are the symbol of peace and wisdom, having a sweet and open smile. On the occasion of the Teachers' Day of Vietnam, what is your greetings to Vietnamese teachers, pupils and students? First, I must say that I'm I don't find the words for it, but I'm so happy to see that you think teachers are so important for the peace and Wisdom and the symbol for peace and wisdom. Yes, I thank you very much. trước hết đấy thì tôi rất là cảm ơn ông. Tôi cũng không biết tìm từ gì để nói, nhưng mà tôi xin cảm ơn ông bởi vì cái điều ông nói đấy, ông cho rằng là người giáo viên đấy là biểu tượng của bình an và trí tuệ. Cảm ơn ông. And what I would like to say to the teacher in Vietnam is to wish them good luck in their job, to have a good relation with the students and also with the parents, because if the teacher, student and parents are working in the same direction, the child will be the best, will learn the best ever, because it feels safe, trygg, secure, and trust. The children must trust the teacher, and the parents must trust the teacher, and the teacher must trust the parents. They must be working together. Yes. Đầu tiên thì tôi xin chúc các nhà giáo luôn luôn được hạnh phúc, vui vẻ. Và một lời chúc nữa là tôi muốn chúc cho cái sự gần gũi giữa các nhà giáo với học sinh được tốt đẹp, gần gũi nhau và hiểu nhau tốt đẹp hơn. Và giữa nhà giáo với lại cha mẹ của học sinh và học sinh cũng gần gũi nhau hơn, vì chỉ có được gần gũi và hiểu nhau như vậy thì học sinh mới có được cái cơ hội học tập và phát triển tốt nhất, vì học sinh sẽ cảm thấy được an toàn nhất và tin tưởng nhất, tin tưởng cô giáo, tin tưởng cha mẹ để mà phát triển, để mà học tập tốt nhất. And I think the teacher are very important because they are the start of the developing of the country, because they teach the children from the beginning to read and write, and then higher up
they learn a lot and develop the country together. So this is very important, and I hope the government will give them a lot of money to be to Develop support the education. Yes, thank you. Tôi hiểu rằng nhà giáo ấy giữ một vai trò rất là quan trọng và cơ bản trong cái việc phát triển của một đất nước. Thế nên là tại vì các nhà giáo đấy đã dạy cho các cháu từ lúc nhỏ, từ khi mà biết đọc biết viết cho đến khi mà các cháu có thể làm việc được. Đấy là cả một cái quá trình rất là dài, được học tập, được đào tạo để trở thành người mà có thể đóng góp cho sự phát triển của đất nước. Thế vậy nên là tôi rất là mong mỏi rằng là chính phủ mình sẽ có những cái sự quan tâm đến các nhà giáo về khía cạnh kinh tế hơn, để mà họ có thể đóng góp được nhiều hơn nữa, tốt đẹp hơn nữa cho cái việc dạy học hay là sự phát triển của đất nước nói chung. Rất là cảm ơn bạn. Xin cảm ơn bà đã nói lên một cái kinh nghiệm về nghề nghiệp của mình cùng cô giáo. Thank you so much. That is so great experience you have as a teacher. You told us. Cái câu cuối cùng. Câu cuối cùng, the fifth question. So you, Rune and Lena, your good wishes to Vietnamese people on the occasion of the New Year. We have learned long life, richness, and good health. I would like to congratulate all Vietnamese on the very rapid development of this country for the better, and as a doctor certainly for the medical development which can help many people with diseases to get a better life. And we really do hope that this rapid development will continue over the year to come, and I'm sure it will. Tôi và Lena thì nói là tôi đã biết được rằng biết cái cách chúc cho mọi người rồi. Tôi chúc rằng là mọi người sẽ có sức khỏe tốt, giàu có và sống lâu. Thế còn ông Rune thì nói rằng là tôi chúc cho với cái góc nhìn của một bác sĩ đấy, thì bây giờ cái y tế đã phát triển rất là hiện đại đấy, thì có thể chăm sóc cho mọi người Việt Nam tốt hơn. Thế và do vậy nên là vẫn đóng góp vào cái sự phát triển càng ngày càng tốt và nhanh của Việt Nam. Và tôi cũng tin tưởng rằng là Việt Nam vẫn tiếp tục phát triển nhanh trong những năm tới. Cảm ơn bà. Thank you so much. We are flattered.